Chỉ còn vài ngày nữa là bước sang năm mới 2023, nhưng giao tranh ở Ukraine vẫn vô cùng khốc liệt, liên tiếp xuất hiện những dấu hiệu bất thường. Quan chức hàng đầu Kiev cho rằng Nga cạn kiệt tên lửa, chỉ có thể tập kích lớn ở Ukraine tối đa thêm 3 đến 4 lần nữa. Chuyên gia Mỹ lại cảnh báo đừng xem thường Moscow, cụ thể ra sao. Đáng chú ý, Nga đang huấn luyện Belarus sử dụng chiến đấu cơ mang tên lửa hạt nhân. Về cục diện giao tranh, Felikhai khẳng định Ukraine tức tốc gửi quân chi viện tới thành phố Soledar sau những tổn thất nặng nề. Một chính trị gia Ukraine cho rằng Kiev chưa có câu trả lời đối với chiến thuật nghiền nát của quân Nga ở Bakhmut. Nga cấp đất cho các cựu binh tham gia chiến đấu ở Ukraine. Tin tức khác, Italy muốn có vai trò ngang bằng với Anh, Nhật trong dự án phát triển tiêm kích mới. Cựu Thủ tướng Úc được bổ nhiệm làm đại sứ tại Mỹ trong bối cảnh sóng gió dồn dập ở châu Á-Thái Bình Dương. Mỹ trải qua đợt lạnh thấu xương, có nơi âm 29 độ C. Vụ chìm tàu chiến Thái Lan, gia đình 30 thủy thủ mất tích vẫn khắc khoải chờ tin tức người thân. Tất cả sẽ được cập nhật ngay sau đây. Chào mừng quý vị đến với chương trình quốc tế. Thưa quý vị, mới đây một quan chức hàng đầu Kiev cho rằng Nga đang cạn dần tên lửa tầm xa và sắp tới chỉ có thể tiến hành 2 đến 4 đợt oanh kích dữ dội tiếp theo nhắm vào cơ sở hạ tầng của Ukraine. Theo Newsweek, ông Oleksiy Danilov, thư ký Hội đồng Quốc phòng và An ninh Quốc gia Ukraine, nói với tờ Pravda của nước này hôm 19 tháng 12 rằng Nga nhiều lắm chỉ thực hiện được 2 đến 4 đợt oanh kích lớn trong thời gian tới ở Ukraine, nhưng sau đó Moscow sẽ hết sạch tên lửa. Điều đó là không thể chấp nhận được vì sẽ đặt ra thách thức hoàn toàn khác với trước đây. Vì vậy, Nga sẽ để lại một số lượng vũ khí dự trữ nhất định, ông Danilov nêu ý kiến. Theo Newsweek, cách đây một tháng, Bộ trưởng Quốc phòng Ukraine Oleksiy Reznikov viết trên Telegram cho rằng Nga đã sụt giảm đáng kể các loại tên lửa Iskander, Kaliber, KH-22 và KH-35. William Carney, cựu đại sứ Mỹ và hiện là chuyên gia tại tổ chức nghiên cứu RAND, nói với Newsweek rằng ông Danilov và các quan chức ở Kiev tốt hơn hết là nên thận trọng khi đánh giá về kho vũ khí của Nga. Cựu quan chức Mỹ cho rằng Moscow dự trữ vũ khí cho nhiều mục đích khác nhau, có thể bao gồm cả nguy cơ xung đột với NATO. Vì vậy, việc Nga sẵn sàng sử dụng bao nhiêu vũ khí ở Ukraine không phải là điều có thể dễ dàng dự đoán. Chuyên gia Viện RAND nói thêm, Nga cũng có thể cải hoán hàng loạt tên lửa đất đối đất S-300 để dùng trong xung đột ở Ukraine. Một chuyên gia khác, ông John Irat từ Trung tâm Kiểm soát Vũ khí, nói với Newsweek rằng các bình luận của quan chức an ninh Danilov của Ukraine bắt nguồn từ mục đích chiến lược. Ông Irat nhìn nhận mục tiêu của ông Danilov có thể là trấn an người dân Ukraine, rằng Kiev vẫn có khả năng và tinh thần tiếp tục chiến đấu. Việc động viên công chúng là điều rất quan trọng giữa lúc cơ sở hạ tầng bị tàn phá ở khắp nơi, trong khi thời tiết lạnh thấu xương và bóng tối bao trùm. Newsweek cho biết đã liên hệ với các bộ quốc phòng Nga và Ukraine để đề nghị bình luận thêm về các vấn đề nói trên. Thưa quý vị, trong chuyến công tác đầu tiên tới Minsk trong hơn 3 năm, Tổng thống Nga Vladimir Putin đã nhất trí với người đồng cấp Belarus Alexander Lukashenko về hàng loạt vấn đề quân sự và kinh tế, trong đó bao gồm Moscow huấn luyện cho phi công Belarus điều khiển máy bay chiến đấu được trang bị đầu đạn đặc biệt, hãng thông tấn Benta của Belarus đưa tin. Trang tin quân sự The Driver cho biết, cuộc gặp trực tiếp giữa hai nhà lãnh đạo Nga và Belarus diễn ra trong bối cảnh Kiev hết sức lo ngại Moscow có thể mở đợt tiến công mới từ Belarus vào đầu năm sau. Trong cuộc gặp ngày 19 tháng 12 vừa qua, hai nhà lãnh đạo đã thống nhất việc Nga huấn luyện cho phi công thuộc không quân Belarus sử dụng các máy bay được cải hoán để mang tên lửa không đối đất với đầu đạn đặc biệt. Tổng thống Nga Putin đã xác nhận chuyện này với báo chí sau cuộc họp với ông Lukashenko ở Minsk, hãng Benta đưa tin. Tên lửa với đầu đạn đặc biệt chính là một cách nói khác của vũ khí hạt nhân, trang Driver cho biết. Ông Lukashenko cũng khẳng định việc huấn luyện phi công Belarus hiện đang được tiến hành. Trước đó vào tháng 6, Tổng thống Putin đã phát biểu về khả năng nâng cấp các máy bay Su-25 chân ếch của không quân Belarus để chúng có thể mang vũ khí hạt nhân. Mới đây, ông Lukashenko cũng cảm ơn Nga đã cung cấp các hệ thống tên lửa S-400 và Iskander. Hãng Benta dẫn lời ông Lukashenko phát biểu, "Tôi cảm ơn ông, Tổng thống Putin, vì đã duy trì sự thấu hiểu lẫn nhau và luôn ủng hộ những vấn đề cần thiết, đưa ra các quyết định cần thiết.
Tôi xin gửi lời cảm ơn chân thành của bản thân tôi và của quân đội Belarus vì Nga đã làm tròn những cam kết của mình. Hôm nay chúng tôi đã đưa vào biên chế hệ thống S-300 mà Nga cung cấp cho Min và quan trọng nhất là hệ thống Iskander cũng được Nga gửi cho Belarus sau lời hứa cách đây nửa năm. Hai nhà lãnh đạo vào ngày 19 tháng 12 còn thảo luận về tăng cường hợp tác an ninh, bao gồm thắt chặt quan hệ giữa các nước thành viên của Tổ chức Hiệp ước An ninh Tập thể CSTO do Moscow dẫn đầu. Belarus sẽ giữ ghế chủ tịch của liên minh này vào năm tới. Mặt khác, theo Reuters, trong cuộc thảo luận với ông Lukashenko, Tổng thống Nga Putin đã có một phát biểu gây chú ý. Ông nói rằng Moscow không muốn nuốt chửng bất kỳ ai và chỉ trích kẻ thù đang muốn chia rẽ tình hữu nghị giữa Nga và Belarus, dù ông Putin không nêu đích danh các bên gây rối đó là ai. Cuộc gặp mới đây giữa hai nhà lãnh đạo Nga-Belarus khiến phía Ukraine không khỏi lo ngại. Theo Reuters, Belarus đã nhiều lần tuyên bố sẽ không tham gia cùng Nga trong chiến dịch quân sự đặc biệt ở Ukraine. Dù vậy, trong nhiều tháng qua, giới chức ở Kiev cảnh báo Belarus có thể cùng Nga mở một mũi tiến công mới từ biên giới phía Bắc đánh xuống Ukraine. Hôm 18 tháng 12, Tổng thống Ukraine Zelensky nhấn mạnh bảo vệ biên giới của Ukraine là ưu tiên hàng đầu và liên tục. Chúng ta phải chuẩn bị cho mọi kịch bản phòng vệ trước những tình huống có thể xảy ra. Theo Reuters, các chuyên gia quân sự phương Tây cho rằng, xét về sức mạnh và kinh nghiệm, quân đội của Belarus khó tạo nên sự khác biệt ở Ukraine. Tuy nhiên, nếu họ tham chiến, phía Kiev sẽ bị phân tâm ở phía Bắc, tạo điều kiện cho Nga tiến công mạnh ở miền Đông và miền Nam. Thưa quý vị, trong cuộc họp báo ở Minsk ngày 19 tháng 12, Tổng thống Nga Vladimir Putin được hỏi liệu ông có gọi điện chúc mừng Tổng thống Pháp hay không nếu đội tuyển nước này chứ không phải Argentina giành chiến thắng World Cup 2022. Ông Putin đáp rằng vẫn luôn duy trì việc đối thoại với người đồng cấp Pháp. Tổng thống Putin nói thêm ông đã xem gần hết trận đấu căng thẳng giữa đội tuyển Pháp và Argentina ở vòng chung kết World Cup. Ngay sau đó, ông Putin cho biết không kiềm chế được và đã gọi điện chúc mừng Tổng thống Argentina khi nước này giành huy chương vàng World Cup. Tôi biết Argentina là đất nước yêu bóng đá cuồng nhiệt và mọi người dân vô cùng say mê môn thể thao này, ông Putin nói thêm. Vào tháng 2, các liên đoàn bóng đá FIFA và UEFA đã cấm mọi đội tuyển Nga, dù là cấp câu lạc bộ hay tuyển quốc gia, tham gia vào các giải đấu do FIFA và UEFA tổ chức, cho đến khi có thông báo tiếp theo. Biện pháp đưa ra sau khi Nga tiến hành chiến dịch quân sự đặc biệt ở Ukraine. Tổng thống Pháp Emmanuel Macron đã trực tiếp đến xem trận chung kết nghẹt thở World Cup 2022. Ngoài ra, ông Macron cũng là một trong số ít lãnh đạo phương Tây giữ liên lạc chặt chẽ với Tổng thống Putin. Gần đây, đề xuất của ông Macron về phương Tây nêu cam kết an ninh dành cho Nga khi các bên ngồi vào bàn đàm phán trong tương lai đã bị một số lãnh đạo châu Âu phản ứng gay gắt. Tuy nhiên, phía Paris kêu gọi cần nỗ lực đối thoại, đồng thời nói thêm rằng các phát biểu của ông Macron đã bị trích dẫn tách rời khỏi ngữ cảnh, gây ra một số hiểu lầm không đáng có. Theo TASS, phe ly khai thân Moscow cho rằng Ukraine liên tục gửi thêm binh sĩ và thiết bị quân sự tới Donetsk và lý do chỉ có một, Ukraine cần phải chi viện không ngừng để bù đắp cho những tổn thất quá lớn trong thời gian gần đây. Chỉ huy Andrei Maroko của lực lượng Cộng hòa Nhân dân Luhansk tự xưng ngày 20 tháng 12 nói với TASS rằng quân đội Ukraine đã tức tốc gửi quân chi viện tới thành phố Soledar thuộc Donetsk. Theo ông Maroko, các cuộc tấn công mạnh mẽ của Nga gần thành phố đã khiến Ukraine tổn thất kinh hoàng. Quan chức thân Moscow khẳng định sau khi Liên quân Nga giải phóng làng Zakolovka ở ngay phía bắc thành phố Soledar, các chỉ huy Ukraine đã hoảng loạn, gióng lên hồi chuông báo động. Họ lập tức cử thêm một tiểu đoàn dự bị tới khu vực Soledar để cản bước quân đội chúng ta. Trước đó, ngày 18 tháng 12, phát ngôn viên Bộ Quốc phòng Nga Igor Konashenkov thông báo lực lượng Nga về cơ bản đã kiểm soát làng Zakolovka, hiện đang quét sạch tàn dư quân Ukraine ra khỏi khu vực. Phía Ukraine chưa phản hồi về những báo cáo nói trên. Ngày 18 tháng 12, Tổng thống Ukraine Zelensky cho biết giao tranh vẫn nổ ra ác liệt ở Bakhmut và các khu vực khác thuộc miền Đông. Phía Kiev tái khẳng định sẽ đẩy lùi tất cả quân Nga. Thưa quý vị, trong khi giao tranh ở thành phố Bakhmut tiếp tục diễn ra ác liệt, một chuyên gia Ukraine cho rằng quân đội nước này chưa có chiến lược hiệu quả để chống đỡ lực lượng Nga. Theo Newsweek, ông Ihop Zhdanov, một chính trị gia Ukraine, người đồng sáng lập nền tảng chính sách mở Ukraine, vừa có bài viết thể hiện quan điểm trên tờ Kyiv Post.
Ông cho rằng các lực lượng Nga đang dồn hết sức mạnh thực hiện cái gọi là chiến thuật nghiền nát ở Bakhmut. Theo đó, Nga với lực lượng hùng hậu, sức mạnh pháo binh áp đảo đã liên tục tấn công dữ dội các phòng tuyến của Ukraine. Phản ứng lại, Kiev ra sức chống đỡ, nhưng ông Zhdanov cho rằng bấy nhiêu đó là chưa đủ. Ông nói Ukraine chỉ đang bổ sung quân chi viện để bù đắp tổn thất, điều đó chỉ giúp cầm cự, không thể đảo ngược tình thế. Dù vậy, ông Zhdanov vẫn thể hiện sự lạc quan, viết rằng tình hình vô cùng khó khăn và bi đát, nhưng chúng tôi tin tưởng với sự hậu thuẫn về quân sự và kỹ thuật của phương Tây, lực lượng vũ trang Ukraine có thể thắng thế trước Nga. Trước đó, tướng Ukraine Valery Zaluzhny cũng chia sẻ quan điểm tương tự. Trong cuộc phỏng vấn với báo The Economist, ông đánh giá giao tranh ở miền đông Ukraine là sự tiếp nối các trận đánh từ năm 2014 nhưng khốc liệt hơn nhiều. Tướng Zaluzhny cho biết việc giữ chặt phòng tuyến và không đầu hàng là cần thiết, nhưng để tiến công và kiểm soát thêm lãnh thổ mới thì còn khó gấp 10 đến 15 lần. Khi được hỏi về khả năng động viên thêm lực lượng, vị tướng Ukraine nói quân đội của ông có đủ binh sĩ. Thay vào đó, ông cho biết Kiev cần thêm xe tăng, xe bọc thép chở quân, các phương tiện chiến đấu bộ binh và đạn dược. Tướng Zhdanov tuyên bố các hệ thống phòng không Patriot của Mỹ, xe tăng Leopard 2 của Đức hay tiêm kích Saab JAS-39 của Thụy Sĩ sẽ có thể tác động chiến lược đến tình hình ở Ukraine nếu các đồng minh phương Tây viện trợ chúng cho Kiev. Nga gần đây liên tục báo cáo tiêu diệt binh sĩ và vũ khí của Ukraine ở vùng Donbass. Điện Kremlin khẳng định sẽ hoàn thành các mục tiêu trong chiến dịch quân sự đặc biệt, đồng thời cảnh báo các chuyến hàng viện trợ vũ khí phương Tây là mục tiêu tấn công hợp pháp của Moscow. Tổng thống Nga Putin ngày 19 tháng 12 vừa ký nghị định về cấp đất ở ngoại ô thủ đô Moscow hoặc ở thành phố Sevastopol cho một số binh sĩ Nga từng tham gia chiến đấu ở Ukraine và nhận được huy chương. Hãng thông tấn Anadolu cho biết, nghị định nói trên đã được công bố trên website của hệ thống thông tin luật pháp nhà nước Nga. Quyết định này nhằm mở rộng hỗ trợ dành cho binh sĩ Nga. Sevastopol là thành phố thuộc cảng Crimea, bán đảo mà Nga sáp nhập vào năm 2014. Giới chức Ukraine nhiều lần tuyên bố sẽ giành lại nơi này bằng biện pháp quân sự. Ngoài ra, theo Anadolu, vừa qua Nga cũng thông báo cấp thêm một số hỗ trợ dành cho gia đình các binh sĩ tử trận trong chiến dịch quân sự đặc biệt, dù vì lý do giao tranh hay bệnh tật. Các nghị định có hiệu lực ngay lập tức sau khi được Tổng thống Nga ký vào ngày 19 tháng 12. Theo TASS, Ngoại trưởng Nga Sergei Lavrov ngày 19 tháng 12 khẳng định phản ứng cuồng loạn của phương Tây đối với chiến dịch quân sự đặc biệt của Nga chỉ khiến Moscow càng thêm tin tưởng chiến dịch này là cần thiết, và hành động mạnh mẽ của Nga đã phá vỡ trò chơi địa chính trị của phương Tây, ông Lavrov nhấn mạnh. TASS dẫn lời Ngoại trưởng Lavrov phát biểu phản ứng cuồng loạn của các đồng nghiệp phương Tây, đặc biệt là Mỹ, đối với những hành động của chúng tôi trong chiến dịch quân sự đặc biệt ở Ukraine, càng cho thấy sự cần thiết của nhiệm vụ này. Chúng tôi nhất định phải hành động, phá vỡ âm mưu của phương Tây, hòng biến Ukraine trở thành mối đe dọa vĩnh viễn đối với an ninh Nga. Và dựa trên các phản ứng kích động của phương Tây, có thể nói họ đã nhận ra những kế hoạch và trò chơi địa chính trị của mình bị Nga ngăn cản. Ngoài ra, ông Lavrov nêu quan điểm việc chuyển đổi sang thế giới đa cực sẽ tốn nhiều thời gian và phương Tây sẽ vùng vẫy phản đối. Tuy nhiên, Ngoại trưởng Nga nghĩ rằng đa số các nước không tán thành cách tiếp cận của phương Tây và phản đối nỗ lực chi phối thế giới của họ. Ông Lavrov nhấn mạnh, trong những năm gần đây, chúng ta thấy đa số các nước rõ ràng không ủng hộ cho các hành động cưỡng ép của phương Tây, bao gồm sự trừng phạt phi pháp, đưa ra đe dọa và tối hậu thư. Không ai thích những chuyện này và tôi tin rằng xu hướng lịch sử sẽ xóa bỏ các hành động đó. Đúng vậy, thế giới sẽ tốn thời gian để chuyển sang đa cực một cách triệt để và phương Tây sẽ phản kháng quyết liệt, Ngoại trưởng Nga nói thêm. Ông cũng cho biết Nga sẽ thắt chặt quan hệ đối ngoại với những đối tác có năng lực đàm phán. Hiện chưa có bên nào phản ứng với bình luận mới của Ngoại trưởng Nga. Các nước phương Tây không ngừng hỗ trợ an ninh cho Kiev và trừng phạt kinh tế Moscow từ ngày 24 tháng 2 đến nay. EU vừa thông qua gói trừng phạt thứ 9 đối với Nga, đồng thời tiếp tục nỗ lực thoát phụ thuộc vào sản phẩm năng lượng của xứ sở Bạch Dương. Trong khi đó, quan hệ Mỹ-Nga cũng xuống thấp kỷ lục vì hàng loạt mâu thuẫn dồn dập. Tổng thống Mỹ Joe Biden khẳng định tiếp tục ủng hộ Ukraine cho đến khi nào cần thiết. Thưa quý vị, Ủy viên châu Âu phụ trách năng lượng bà Kadri Simpson ngày 19 tháng 12 cho biết, việc Liên minh châu Âu áp giá trần khí đốt chỉ là bước đầu tiên để chống lại cuộc khủng hoảng năng lượng ở lục địa già. Bà Simpson lưu ý, chương trình mua chung khí đốt của EU cần được xúc tiến nhanh vì đây cũng là một vấn đề quan trọng không kém.
Bà Simpson phát biểu, chúng ta cần phải củng cố sự đoàn kết trong lĩnh vực năng lượng và cơ chế điều chỉnh thị trường chỉ có hiệu quả khi và chỉ khi tất cả biện pháp này được thực hiện phối hợp với các hành động khác về tiết kiệm khí đốt và hỗ trợ người tiêu dùng. Các bộ trưởng năng lượng EU đã nhất trí về giá trần khí đốt trong cuộc họp ngày 19 tháng 12 sau nhiều tuần đàm phán bế tắc giữa lúc khủng hoảng năng lượng ở châu lục ngày càng trầm trọng hơn. Áp giá trần là nỗ lực mới nhất của 27 nước thành viên EU nhằm kéo giảm giá khí đốt. Đến nay, chi phí mặt hàng này tăng vọt đã dẫn tới các hóa đơn năng lượng leo thang và lạm phát kỷ lục ở nhiều nền kinh tế châu Âu, đặc biệt là khi Nga đã hạn chế bán năng lượng cho EU. Theo Reuters, giá trần sẽ được kích hoạt nếu giá khí đốt trên sàn cơ quan chuyển nhượng quyền sở hữu Hà Lan TTF được xem là tiêu chuẩn châu Âu vượt quá mức 180 euro mỗi MWh trong vòng 3 ngày. Người phát ngôn Điện Kremlin Dmitry Peskov cho rằng biện pháp áp giá trần khí đốt của EU đang làm gián đoạn quá trình định giá của thị trường. Hôm 19 tháng 12, ông Peskov nói bất kỳ nỗ lực nào nhằm áp đặt giá trần khí đốt là không thể chấp nhận được. Ông cho biết Nga sẽ đưa ra phản ứng thích hợp. Ngoại trưởng Hungary ngày 19 tháng 12 cho biết nước này không nhất thiết phải thông báo hay tham vấn với Ủy ban châu Âu EC nếu như muốn điều chỉnh hợp đồng khí đốt dài hạn với Nga sau khi EU áp giá trần với khí đốt. Hungary, thành viên EU phụ thuộc lớn vào nhập khẩu dầu khí của Nga, đã nhiều lần bày tỏ họ mạnh mẽ phản đối việc áp giá trần với khí đốt Nga. Hồi tuần trước, Ngoại trưởng Hungary Peter Szijjarto khẳng định nếu EU nhất trí áp giá trần khí đốt, phía Budapest cần phải điều chỉnh hợp đồng với Nga. Mới đây, ông Szijjarto nói trong cuộc họp báo ở Bruxelles ngày 19 tháng 12, điều rất quan trọng với chúng tôi là trong bản đề xuất tồi tệ này của EU, chúng tôi giành được lợi thế nho nhỏ, đó là có thể tự do điều chỉnh hợp đồng, nghĩa là chúng tôi không cần phải tham vấn Ủy ban châu Âu về những điều chỉnh trong hợp đồng dài hạn với Nga, điều mà Hungary phải làm sau khi EU áp giá trần. Theo Reuters, trong thỏa thuận ký vào năm ngoái trước khi Nga đưa quân tới Ukraine, thì Hungary đang nhận 4,5 tỷ mét khối khí đốt mỗi năm từ Nga thông qua Bulgaria và Serbia. Italy đóng góp ngang bằng và nhận kết quả tương xứng khi bắt tay cùng Anh và Nhật Bản trong dự án phát triển tiêm kích thế hệ mới. Đó là phát biểu của Bộ trưởng Quốc phòng Italy khi trả lời phỏng vấn Reuters. Nhật Bản, Anh và Italy vào tháng này thông báo liên danh gọi là chương trình tác chiến trên không toàn cầu, viết tắt là GCAP, để phát triển tiêm kích thế hệ mới, triển khai trước năm 2025. Chương trình này thực ra sự kết hợp của dự án tiêm kích Tempest do Anh dẫn đầu với dự án FX tương tự của Nhật Bản. Chuyên gia nhận định Italy được mời tham gia vì họ có thể sản xuất các hệ thống radar và thiết bị hàng không tiên tiến hàng đầu thế giới. GCAP được xem là đối thủ tiềm tàng của chương trình phát triển máy bay chiến đấu của Pháp, Đức và Tây Ban Nha. Hàng loạt kế hoạch phát triển vũ khí được đưa ra cho thấy các cường quốc châu Âu chú trọng hơn về quốc phòng sau khi xung đột ở Ukraine. Vừa qua, Bộ trưởng Quốc phòng Italy, ông Guido Crosetto cho biết Roma sẽ đưa ra quyết định cuối cùng về đầu tư bao nhiêu tiền trong dự án tiêm kích hàng tỷ đô la. Hiện giờ các bên vẫn đang thảo luận thêm một vài chi tiết. Bộ trưởng nói, Italy chỉ có thể tiếp tục con đường này nếu chúng tôi đóng góp ngang bằng với Nhật Bản và Anh về công nghệ và nghiên cứu. Và một khi có kết quả, Italy cũng muốn phân chia sòng phẳng 33% cho mỗi bên. Theo Reuters, tập đoàn BAE Systems của Anh, tập đoàn Mitsubishi Heavy Industries của Nhật Bản và tập đoàn quốc phòng Leonardo của Italy sẽ dẫn dắt quá trình thiết kế tiêm kích. Đồng thời, nhà sản xuất tên lửa châu Âu MBDA cùng với nhiều công ty khác cũng sẽ tham gia. Bộ trưởng Grosseto cho rằng không có cản trở về những đối tác tiềm năng tham gia vào chương trình vũ khí trong tương lai. Ông nói GCAP cũng nên chú trọng tìm thêm đối tác, nhất là ở châu Âu. Ngoài ra, khi trả lời phỏng vấn Reuters, ông Grosseto cũng đề cập vấn đề hỗ trợ vũ khí cho Ukraine. Hồi tuần trước, Quốc hội Italy đã bật đèn xanh để gửi thêm vũ khí cho Kiev sau khi 5 gói viện trợ đã được thông qua dưới thời cựu Thủ tướng Mario Draghi. Italy chưa từng tiết lộ cụ thể về các gói viện trợ, tuy nhiên ông Crosetto vừa xác nhận Kiev đã đề nghị được cung cấp hệ thống phòng không SAMPT do Italy và Pháp hợp tác phát triển. Thưa quý vị, theo Reuters, cựu Thủ tướng Úc Kevin Rudd đã được bổ nhiệm làm đại sứ tại Mỹ trong bối cảnh Washington và Canberra đang nỗ lực thắt chặt các hợp tác an ninh vì những lo ngại chung.
Thủ tướng Úc Anthony Albanese đã gọi ông Rudd là một trong những chuyên gia đáng tin cậy nhất trên thế giới về vấn đề Trung Quốc. Thủ tướng Albanese khẳng định ông Rudd sẽ vận dụng kinh nghiệm dày dặn của ông trong vai trò mới ở Hoa Kỳ trong giai đoạn mà khu vực châu Á-Thái Bình Dương chứng kiến các cuộc cạnh tranh chiến lược dữ dội. Theo Reuters, ông Rudd, người sử dụng thành thạo tiếng Hoa, đã dành thời gian dài nghiên cứu sâu sắc về quan hệ đối ngoại với Trung Quốc. Kể từ khi ông tạm rời khỏi vũ đài chính trị năm 2013, ông Rudd từng giữ chức vụ Thủ tướng Úc 2 lần trong giai đoạn từ năm 2007 đến năm 2010 và trở lại ghế lãnh đạo trong thời gian ngắn năm 2013 trước khi thông báo từ chức lãnh đạo Đảng Lao động. Ông cũng rời khỏi Quốc hội Úc ít lâu sau cuộc bầu cử năm 2013. Sắp tới, ông Rudd sẽ đảm nhận vị trí đại sứ Úc tại Mỹ vào đầu năm 2023. Thưa quý vị, hai Tổng thống Mỹ và Ecuador đã có cuộc gặp vào hôm 19 tháng 12. Các nhà lãnh đạo tập trung thảo luận về nỗ lực ngăn chặn dòng người di cư đến Mỹ trong bối cảnh Nhà Trắng đang phải đối mặt với áp lực ngày càng gia tăng về các chính sách nhập cư. Chia sẻ với các phóng viên sau cuộc gặp, Tổng thống Mỹ Joe Biden nói rằng Mỹ và Ecuador đã đạt được bước tiến lịch sử về vấn đề di cư. Trong khi đó, Tổng thống Ecuador Guillermo Lasso cho biết sẽ cùng Tổng thống Biden nêu cam kết bảo vệ các giá trị dân chủ về tự do và tôn trọng nhân quyền. Tổng thống Lasso đã đến thăm Nhà Trắng theo lời mời của cựu thượng nghị sĩ Chris Dodd, hiện là cố vấn đặc biệt của Tổng thống Biden về châu Mỹ. Trước đó, vào hôm 18 tháng 12, các nhà lập pháp Mỹ từ lưỡng đảng đã thúc đẩy chính phủ của ông Biden hành động để quản lý làn sóng người xin tị nạn ở biên giới phía Nam, đồng thời tìm cách giải quyết cái mà họ gọi là nguyên nhân gốc rễ của việc nhập cư, bao gồm điều kiện kinh tế kém và bất ổn chính trị ở khu vực Mỹ Latin, nơi khởi hành dòng người di cư. Tòa án tối cao Mỹ ngày 18 tháng 12 ra phán quyết một điều khoản về hạn chế người nhập cư đi tới Mỹ từ biên giới với Mexico trong giai đoạn bùng phát mạnh dịch COVID-19, tạm thời vẫn có hiệu lực trong tuần này. Chánh án John Roberts đồng ý tiếp tục thực thi các hạn chế của tiêu đề 42 về hạn chế người nhập cư tới Mỹ từ Mexico trong thời dịch COVID-19. Phán quyết đưa ra sau khi một nhóm các tiểu bang có tổng trưởng lý thuộc Đảng Cộng hòa cho rằng việc dỡ bỏ tiêu đề 42 sẽ khiến làn sóng nhập cư dâng lên ồ ạt, dẫn tới các bang này phải tốn kém thêm nhiều chi phí ứng phó. Trước đó, một thẩm phán Mỹ vào tháng 11 đã ra phán quyết tiêu đề 42 vốn ngăn cản nhiều người nhập cư tìm kiếm cơ hội tị nạn là phi pháp và nên chấm dứt vào ngày 21 tháng 12. Tuy nhiên, nhiều tiểu bang khác đã nỗ lực đảo ngược điều này. Ông Oscar Lisser, thị trưởng thành phố El Paso, bang Texas cho biết sẽ tiếp tục chuẩn bị ứng phó với làn sóng nhập cư tăng vọt nếu như tiêu đề 42 được bãi bỏ. Chính quyền Tổng thống Joe Biden đã chuẩn bị cho việc tiêu đề 42 kết thúc vào tuần này. Thư ký báo chí Karine Jean-Pierre cho biết trong một cuộc họp báo hôm 19 tháng 12 rằng Nhà Trắng đang tìm kiếm hơn 3 tỷ đô la từ Quốc hội để chi trả bổ sung cho nguồn nhân lực, công nghệ, phương tiện vận chuyển và chỗ ở cho người nhập cư tại khu vực biên giới Hoa Kỳ-Mexico. Giới chức Mỹ ngày 20 tháng 12 tiếp tục đưa ra cảnh báo mới về dịp lễ Giáng sinh buốt giá khi nhiệt độ giảm sâu trên cả nước, ảnh hưởng đến hàng chục triệu người, theo Reuters. Cơ quan dự báo thời tiết nói rằng cơn bão mùa đông có thể sẽ khiến nhiệt độ giảm sâu trên hầu khắp nước Mỹ vào tuần này. Tuyết rơi dày có thể dẫn tới gián đoạn giao thông trong dịp nghỉ lễ Giáng sinh và cuối tuần. Khu vực Trung Tây và Ngũ Đại Hồ có thể đón gió lạnh thấu xương từ thứ Năm ngày 22 tháng 12. Luồng không khí lạnh sẽ di chuyển về phía đông, khiến nhiệt độ tiếp tục giảm. Ông Ray Cabin, người đứng đầu dịch vụ thời tiết quốc gia cho biết, thứ Sáu ngày 23 tháng 12 xem ra không phải là một ngày tốt để ra đường ở khắp vùng Trung Tây. Cái lạnh của mùa đông có thể cảm nhận rõ ràng từ bờ biển này đến bờ biển kia. Các sân bay và đường xá từ Chicago đến St. Louis có thể bị gián đoạn nghiêm trọng từ ngày 22 tháng 12, trong khi phần còn lại của nước Mỹ cũng đón mùa Giáng sinh cực kỳ lạnh, ông Cabin nói thêm. Dịch vụ thời tiết quốc gia dự đoán đợt lạnh thấu xương ở các bang phía Bắc như Washington, Montana, Wyoming và Bắc Nam Dakota. Một phần của bang Montana có thể trải qua nhiệt độ giảm tới âm 29 độ C trong ngày 20 tháng 12. Liên quan vụ sóng đánh chìm tàu hộ vệ HTMS Sukhothai của Thái Lan, Reuters cho biết gia đình các thủy thủ mất tích đã tập trung đến khu vực bờ biển miền trung đất nước vào ngày 20 tháng 12, tuyệt vọng chờ đợi tin tức của người thân. Được biết, nhiệm vụ tìm kiếm cứu nạn vẫn đang được tiếp tục.
Theo Reuters, các tàu hải quân và đơn vị tìm kiếm cứu nạn của Thái Lan đang chạy đua với thời gian để xác định vị trí 30 thủy thủ còn mất tích. Họ đã buộc phải rời khỏi chiếc tàu chìm sau khi nó bị sóng đánh mạnh trong vùng biển động ở vịnh Thái Lan ngay trước nửa đêm 18 tháng 12. Phương tiện gặp nạn là một tàu hộ vệ do Mỹ chế tạo, được sử dụng từ năm 1987. Tàu bị hỏng động cơ, sau đó chìm xuống ở vị trí cách bờ khoảng 20 hải lý. Trong số những người mất tích, có cháu trai 21 tuổi của bà Malini Buffon. Gia đình cho biết đã trò chuyện điện thoại với anh 2 lần sau khi tàu bị chìm. Bà Malini chia sẻ, người cháu nói rằng anh có phao cứu sinh nhưng không có áo phao. Bà Malini nói với Reuters, khi cháu tôi nói không có áo phao, chuyện này thật không thể tin được. Con tàu ở giữa biển, mọi thủy thủ đều phải có áo phao, đúng vậy không? Đó là tiêu chuẩn an toàn và phải có các kế hoạch dự phòng. Bà Malini cực kỳ lo sợ người cháu sẽ không thể chống lại những cơn sóng dữ dội và gió mạnh trên biển. Họ đã chống chọi quá lâu trong điều kiện thời tiết và sóng gió như thế này, bà nói thêm. Trong phần hỏi đáp tại cuộc họp báo ngày 20 tháng 12, bà Malini cùng với các gia đình khác đã liên tục chất vấn các quan chức Hải quân Thái Lan về vấn đề tiêu chuẩn an toàn trên tàu Sukhothai. Chỉ huy của tàu, Trung tá Pichichai Tonadi, nói với Reuters, ông nghĩ thật khó để đội cứu hộ xác định được vị trí của 30 người mất tích giữa sóng biển dữ dội như hiện nay. Vị chỉ huy nói từ một bệnh viện địa phương, những người lênh đênh trên biển có lẽ đã kiệt sức cho đến lúc này bởi vì phải dùng rất nhiều sức lực để nổi trên mặt biển khi sóng đánh liên tục. Con tàu Sukhothai chở 105 quân nhân Thái Lan khi gặp nạn. Hàng loạt đợt sóng mạnh tấn công đã làm ngập các động cơ, sau đó khiến tàu nghiêng và chìm xuống. Có 75 thủy thủ được giải cứu trên tàu, nhưng hàng chục người khác buộc phải rời bỏ phương tiện bằng xuồng nhỏ. Thưa quý vị, các công tố viên Anh ngày 19 tháng 12 đã cáo buộc một người đàn ông 23 tuổi có hành vi đe dọa liên quan đến vụ ném trứng vào nhà vua hồi tháng trước. Sự cố xảy ra vào tháng 11 khi vua Charles đang tham dự một buổi lễ đính hôn ở hạt York, miền Bắc nước Anh. Theo Reuters, video ghi lại vụ việc cho thấy 4 quả trứng bị ném vào quân vương Anh. Tuy nhiên, nhà vua và vương hậu có vẻ không quá quan tâm đến sự cố và tiếp tục tham dự buổi lễ. Người đàn ông ném trứng 23 tuổi sẽ ra hầu tòa vào ngày 20 tháng 1. Tin tức vừa rồi cũng đã khép lại chương trình ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.